Này, điện thoại đúng không? Để coi như từ đây á con sẽ không có cái gì để xài nữa, ok chưa? Trời ơi, tối ngày cái điện thoại, tối ngày cái điện thoại. Tao nuôi mày á, hồi xưa tao cỡ cái tuổi của mày là tao đi làm tao kiếm tiền. Bây giờ sao? Mày phá phách. Mày á, mày đi học mày có học được không? Được. Thầy cô mắng vốn tao, mày bỏ mày đi học, mày ra mày chơi game. Biết, tao nuôi mày sao? Tao dành cả tuổi xuân của tao ở với mày, tao nuôi mày. Bây giờ sao? Mày có làm được cái gì chưa? Cỡ tuổi của con là phụ ba kiếm tiền rồi hết. Cái thằng nhiều khi tao tức mày, tao không làm được gì hết. Hả? Điện thoại đâu rồi? Tao sai cái tao mua điện thoại sớm với mày. Con sẽ không có cái gì để xài nữa, ok chưa?